Xin chào Bon Bon. Xin chào ba. Hôm nay con làm gì vậy? Lắp máy bay. À, con lắp máy bay à? Thế thì hôm nay bạn Bon sẽ giúp các bạn nhỏ cùng lắp ghép một chiếc máy bay rất là đơn giản từ những miếng ghép Lego nhá. Con bắt đầu đi. Con bắt đầu lắp cái gì trước? Con bắt đầu lắp cái chân của máy bay trước à? Cái chân của máy bay thì gồm mấy miếng ghép nhỉ? Có ba miếng ghép ở trong máy bay. Con lắp máy bay chở khách hay là máy bay trực thăng nhỉ? máy bay chở khách. Cánh của máy bay à? Cánh của máy bay. Xuống đúng không? Bây giờ con đã lắp xong chưa? Con đã lắp xong rồi. Con lắp xong rồi con quay cho các bạn nhỏ xem nào. Đẹp quá. Mẹ chưa bao giờ thấy một cái máy bay nào mà lại nhiều màu sắc sặc sỡ.